Đài Loan tập trận chống Trung Quốc oanh kích cảng biển, tấn công bằng vũ khí sinh học. Tổng thống Nga giám sát cuộc tập trận khổng lồ với Belarus, NATO báo động. Cựu Tổng thống Trump lo ngại Nga-Trung sẽ có được bí mật công nghệ quân sự Mỹ từ Afghanistan. Trung Quốc khẩn cấp chống bão mạnh bậc nhất năm nay. Trung Quốc lần đầu xuất hiện ổ dịch trong trường học, chưa rõ nguồn lây. Israel có thể tiêm liều vaccine thứ tư, khẳng định không phải là phòng thí nghiệm của Pfizer. Tiểu bang Ấn Độ bùng dịch sốt xuất huyết tồi tệ nhất trong nhiều năm. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Đài Loan bắt đầu cuộc tập trận lớn nhất năm mang tên Hán Quang từ hôm qua, kéo dài đến hết thứ Sáu ngày 17 tháng 9, nhằm chuẩn bị cuộc phản công khi bị Trung Quốc đổ bộ chiếm đảo. Hôm qua, Đài Loan diễn tập cất cánh, hạ cánh khẩn cấp 3 mẫu máy bay chiến đấu phát triển nội địa trên đường cao tốc, đề phòng kịch bản Trung Quốc tàn phá căn cứ không quân Bình Đông. Song song đó, Hải quân Đài Loan đã huy động tất cả tàu chiến lớn nhất diễn tập chống lại đòn tấn công của kẻ địch, tương tự như phi đội, hạm đội của Đài Loan phải đảm bảo khả năng di tản thần tốc nếu như các cảng biển bị oanh kích. Ngoài ra, đơn vị ứng phó vũ khí sinh học của lực lượng phòng vệ Đài Loan cũng diễn tập ở thành phố Đài Nam vào hôm qua. Theo kịch bản diễn tập, các binh sĩ được chuyển về bệnh viện gần đó và được các bác sĩ dân sự chữa trị. Binh lính cũng diễn tập quy trình khử độc các phương tiện và thiết bị quân sự. Cuộc tập trận thường niên bắt đầu từ năm 1984, có quy mô lớn và vai trò ngày càng quan trọng khi Trung Quốc thể hiện quyết tâm thu phục hòn đảo. Chủ tịch Tập Cận Bình hôm 1 tháng 7 thề rằng Trung Quốc sẵn sàng đập nát mọi nỗ lực đòi độc lập cho Đài Loan. Tổng thống Vladimir Putin đã thị sát cuộc tập trận liên quân hoành tráng giữa Nga với Belarus vào hôm qua 13 tháng 9, trước thềm bầu cử Quốc hội Nga sắp tổ chức vào cuối tuần sau. Trong khi đó, Ba Lan, một thành viên NATO, đã lên tiếng bày tỏ lo ngại về chuỗi tập trận khổng lồ. Cụ thể, cuộc tập trận Zapad năm 2021 gồm nhiều nội dung bắn đạn thật, kéo dài đến thứ năm tại nhiều địa điểm trên khắp lãnh thổ của Nga và Belarus thuộc Liên Xô cũ, với một số thao trường nằm ngay sát biên giới các thành viên NATO. Các bên hàng xóm như Ukraine cũng đã cảnh giác và phòng bị. Nội dung diễn tập hôm qua tập trung vào phản công, đẩy lùi hỏa lực của kẻ địch. Cụ thể tại Bắc Cực, hạm đội và phi đội phương Bắc của Nga diễn tập chống lại đòn tấn công ở gần biên giới với Na Uy. Ông Putin đã đích thân quan sát cuộc tập trận của khoảng 200.000 binh sĩ, 80 máy bay và trực thăng chiến đấu, gần 300 xe tăng. Tổng thống Nga khẳng định cuộc tập trận không nhằm chống lại bất kỳ quốc gia nào. Tuy nhiên, đây là biện pháp ứng phó cần thiết khi NATO và đồng minh tăng cường hoạt động ở sát biên giới Nga. Mặt khác, Nga sẽ tổ chức bầu cử quốc hội từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 9. Đảng cầm quyền nước Nga Thống nhất, tức đảng ủng hộ ông Putin, dự kiến sẽ giành lại chiến thắng dù gặp nhiều khó khăn. NATO đã nhiều lần cáo buộc Nga bày binh bố trận một cách bí mật gần biên giới. Quan chức NATO cũng đã cảnh báo cuộc tập trận có thể gây ra những sự cố hoặc tính toán sai lầm, làm bùng nổ xung đột lớn. Cảnh sát Quốc hội Mỹ cho biết họ dự kiến thiết lập hàng rào chắn xung quanh đồi Capitol một lần nữa. Lý do vì một cuộc biểu tình của những người ủng hộ của Tổng thống Trump đã được cho phép tổ chức vào ngày thứ Bảy, 18 tháng 9. Mục đích biểu tình nhằm ủng hộ những người đối mặt tội danh hình sự sau sự việc rúng động hôm 6 tháng 1. Kể từ sau ngày 6 tháng 1, đồi Capitol đã được dựng hàng rào kiên cố bảo vệ và nó chỉ được dỡ bỏ vào đầu tháng 7 khi tình hình lắng dịu. Sắp tới, Cảnh sát Quốc hội Mỹ nói rằng hàng rào sẽ được dựng lên vào 1-2 ngày trước biểu tình. Nếu mọi chuyện không gây bất ổn an ninh, hàng rào sẽ được tháo dỡ ngay sau đó. Ngoài ra, cảnh sát cũng khẳng định tăng cường nhiều biện pháp an ninh và lên kế hoạch đối phó với tình huống hỗn loạn. Trong sự kiện ngày 6 tháng 1, có 4 người tử vong và gần 600 người bị bắt giữ. Khi rút quân khỏi Afghanistan, quân đội Mỹ đã để lại nhiều máy bay, xe tải, súng máy và hàng loạt khí tài hiện đại khác, dù cho phần lớn đã bị vô hiệu hóa. Cựu Tổng thống Donald Trump rất chú ý thông tin này. Ông khẳng định trong một cuộc phỏng vấn phát sóng vào hôm Chủ nhật, tôi đảm bảo Nga và Trung Quốc đã chiếm đoạt các trực thăng Apache của chúng ta và họ đang tách nó ra từng mảnh để xem xét cách thức chế tạo. Họ là những chuyên gia hàng đầu thế giới trong việc này và sau đó họ sẽ có thể phát triển được những thiết bị y hệt Mỹ. Họ giỏi nhất là việc này đấy. Dù không đưa ra bằng chứng, ông Trump cho rằng Trung Quốc và Nga đã nắm giữ được bí mật công nghệ sản xuất trực thăng chiến đấu của Mỹ nhờ những vũ khí
bị bỏ lại ở Afghanistan. Tuy nhiên, một phát ngôn viên Lầu Năm Góc nói với báo Insider, không có chiếc trực thăng Apache nào bị bỏ lại ở vùng chiến sự. Một thủ lĩnh cấp cao Taliban hôm qua ngày 13 tháng 9 cho biết họ đang duy trì đối thoại với cộng đồng quốc tế và sẽ không có những hành động leo thang để bị trừng phạt. Chúng tôi cam kết rằng các quan chức chính phủ tạm thời của Tiểu vương quốc Hồi giáo Afghanistan đang nỗ lực thực hiện nhiệm vụ đáng tôn trọng của họ, đặc biệt là cơ quan ngoại giao đang giữ liên hệ với cộng đồng quốc tế và cố gắng giải quyết nhiều vấn đề. Trích lời thủ lĩnh Taliban Qari Saeed Khosti cho hay, động thái của Taliban diễn ra giữa lúc Liên Hợp Quốc vào hôm qua cũng đã tổ chức hội nghị bàn về kế hoạch cung cấp 600 triệu đô la viện trợ nhân đạo cho Afghanistan. Liên Hợp Quốc cũng bày tỏ quan ngại Taliban sẽ phản bội lời hứa của mình về đảm bảo nhân quyền, đặc biệt là về quyền phụ nữ. Đồng thời, một cuộc khủng hoảng nhân đạo đang xảy ra vì ngay trước cả khi Taliban giành quyền kiểm soát, đã có tới hơn 18 triệu người dân Afghanistan, tức một nửa dân số, cần được cứu trợ khẩn cấp. Con số kinh khủng này là do hạn hán, chiến tranh, sự thiếu hụt tiền mặt và thực phẩm. Đình chỉ hoạt động đường sắt và hàng không, đóng cửa hải cảng, đóng cửa trường học, đó là những biện pháp khẩn cấp của các tỉnh thành miền Đông Trung Quốc bao gồm Chiết Giang, Phúc Kiến và Thượng Hải nhằm giảm thiểu sức phá hoại của bão mạnh Chantu đang tiến nhanh về khu vực. Riêng tại Thượng Hải, gần 330.000 người phải sơ tán. Các cảng biển của thành phố 26 triệu dân này cũng đã dừng dịch vụ xuất nhập khẩu hàng hóa từ hôm qua cho đến khi có thông báo tiếp theo. Bên cạnh đó, hơn 2.000 chuyến bay bị hoãn ở 4 sân bay lớn thuộc Thượng Hải và Chiết Giang. Các tuyến tàu hỏa đi qua vùng ven sông Dương Tử cũng bị đình chỉ từ 12 giờ trưa qua đến 12 giờ đêm mai, 15 tháng 9. Các chuyên gia khí tượng nói với Thời báo Hoàn Cầu, bão Chantu không đổ bộ vào đất liền nhưng sẽ gây mưa lớn, gió mạnh trong 2 đến 3 ngày đầu tuần. Chantu được xem là một trong những cơn bão mạnh nhất năm, gây mưa to, gió lớn nghiêm trọng, trích lời giám đốc Gao Xuanzhu của Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc cho biết. Hiện nhiều vùng khắp các tỉnh thành Giang Tô, An Huy, Chiết Giang và Thượng Hải đã hứng lượng mưa lớn trong 2 ngày nay. Một số nơi mưa rất to, lượng mưa lên tới 250 đến 280 mm. Sau khi càng quét qua Trung Quốc, bão Chantu dự đoán sẽ tiến về Nhật Bản và Hàn Quốc. Phú Điền, thành phố 3 triệu dân thuộc tỉnh Phúc Kiến đang nỗ lực kiểm soát ổ dịch COVID-19 đầu tiên lây nhiễm trong một trường học ở Trung Quốc. Hơn 90 ca bệnh đã được ghi nhận tại tỉnh Phúc Kiến trong 3 ngày qua. Mặc dù trong đợt dịch này, các ca bệnh lây lan sang tỉnh khác, nhưng chuyên gia y tế Trung Quốc vẫn đánh giá tình hình rất nghiêm trọng và phức tạp. Bởi vì dịch lây lan trong số các em học sinh chưa được chủng ngừa, dấy lên lo ngại F0 sẽ còn tăng mạnh trong vài ngày tới. Đồng thời ca bệnh nặng có thể tăng lên do trẻ em tiếp xúc gần gũi với người cao tuổi trong gia đình. Chuyên gia kêu gọi đẩy mạnh tiêm chủng cho trẻ em từ 3 đến 12 tuổi. Ổ dịch lần này ở Phú Điền được cho là không quá nghiêm trọng như đợt dịch bùng phát ở thành phố Nam Kinh hồi tháng 7. Tuy nhiên, việc kiểm soát dập dịch vẫn phải tiến hành nhanh trước đợt cao điểm di chuyển vào Tết Trung Thu 21 tháng 9 và sau đó là tuần lễ vàng Quốc khánh ở Trung Quốc. Với đợt dịch đang bùng phát, F0 đầu tiên bị nghi ngờ là một người trưởng thành đi từ Singapore về Trung Quốc vào ngày 4 tháng 8, nhưng chỉ xét nghiệm dương tính vào tháng 9 sau khi đã hoàn thành cách ly bắt buộc. Hiện giờ giới chức đã yêu cầu tăng thời gian cách ly. Mặt khác, một số chuyên gia nói với Thời báo Hoàn Cầu, nhìn chung các trường hợp ủ bệnh lâu rất hiếm xảy ra và đợt dịch lần này có thể khởi phát từ nhiều nguồn lây khác. Israel đang tiến hành các bước đảm bảo nguồn cung vaccine COVID-19 để có thể tiêm liều thứ tư cho người dân nếu cần thiết. Bộ trưởng Y tế Israel Nachman Ash cho biết trên đài phát thanh vào hôm 12 tháng 9 rằng chúng ta không biết lúc nào cần phải tiêm liều vaccine thứ tư. Tôi rất hy vọng điều đó không diễn ra trong vòng 6 tháng tới. Tôi mong rằng liều vaccine bổ sung thứ ba có tác dụng lâu dài. Từ tháng 8 đến nay, Israel đã tiêm chủng liều thứ ba cho khoảng 2,8 triệu người, chủ yếu dùng vaccine của hãng Pfizer-BioNTech. Giới chức cho biết hiệu quả của các liều vaccine đầu tiên sẽ giảm dần trong vòng 5 tháng. Vì vậy, cần tiêm vaccine nhắc lại. Mỹ, Anh đang xem xét việc tiêm bổ sung vào cuối tháng 9. Châu Âu cũng đang cân nhắc. Trước đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO kêu gọi chính phủ các nước giàu hoãn việc tiêm bổ sung ít nhất đến cuối năm nay để cho những quốc gia khác có thể tiêm đại trà mũi 1 cho người dân. Hiện giờ, số liệu tiêm phòng ở Israel như sau. 2,8 triệu người đã tiêm đủ liều thứ ba, 2,7 triệu người đã tiêm liều thứ hai, 500.000 người đã tiêm liều đầu tiên và gần 1 triệu người chưa tiêm phòng. Israel từng dẫn đầu cuộc chiến chống Covid trên toàn cầu khi gần như quét sạch dịch bệnh. Tuy nhiên, biến chủng Delta lây lan nhanh vào mùa hè, khiến Israel tái bùng phát dịch vào đầu tháng 9.
Nước này có tỷ lệ nhiễm trên tổng dân số lên mức cao nhất trong đầu tuần tháng 9, theo số liệu của Đại học Johns Hopkins. Sau đó, Bộ trưởng Y tế và bác sĩ Ash nhận định liều vaccine thứ ba dường như đã làm giảm đà lây nhiễm. Số liệu của chính phủ cho thấy người đã tiêm vaccine ít có nguy cơ lây nhiễm và nếu mắc COVID-19 thì bệnh tình nói chung không chuyển biến nặng. Việc tiêm chủng liên tục 3 vòng và dự kiến có thêm vòng thứ tư đã khiến Israel bị nghi là phòng thí nghiệm vaccine COVID-19 của hãng Pfizer. Bộ trưởng Y tế Ash đã được hỏi liệu chính phủ cam kết chỉ sử dụng vaccine Pfizer và đổi lại sẽ cung cấp dữ liệu nghiên cứu cho hãng dược này hay không. Ông Ash lên tiếng bác bỏ mọi giả thuyết có liên quan. Người đứng đầu ngành y tế Israel nói thêm, hiện giờ chính phủ cũng đang triển khai vaccine của hãng Moderna. Trước tình trạng thanh niên có tỷ lệ tiêm phòng COVID-19 thấp ở thủ đô Bruxelles, Bỉ, giới chức đưa ra quy định mới, yêu cầu trình diện thẻ thông hành COVID-19 ở quán bar, nhà hàng, phòng tập gym và các triển lãm thương mại từ ngày 1 tháng 10. Thẻ thông hành cho biết mỗi cá nhân đã tiêm vaccine COVID-19 hoặc đã xét nghiệm âm tính trong khung thời gian quy định. Trước điều luật mới, nhiều người trẻ ở thủ đô quyết định tiêm phòng vì không muốn bỏ lỡ các sự kiện triển lãm, cũng như không muốn đi xa 10 km để tới quán bar vùng ngoại ô. Hiện giờ, tỷ lệ tiêm phòng liều đầu tiên cho đối tượng từ 18 đến 24 tuổi chỉ đạt 44% ở thủ đô Bruxelles, thấp hơn nhiều so với mức 71% ở địa phương lân cận Wallonia. Đơn vị chuyên trách ứng phó COVID-19 của Bruxelles cho biết, chúng ta cần phải tăng tỷ lệ tiêm phòng ở người trẻ. Điều này là tối quan trọng để bảo vệ toàn bộ người dân. Đến nay, hơn 8,2 triệu người Bỉ đã chủng ngừa đầy đủ, chiếm 72% dân số. Nước này hiện ghi nhận 1,2 triệu ca nhiễm và hơn 25.000 ca tử vong. Hàng chục người thiệt mạng ở bang Uttar Pradesh, Ấn Độ trong nửa đầu tháng 9, nghi do bùng phát dịch sốt xuất huyết. Giới chức đã tiến hành diệt muỗi ở các khu vực đông dân cư. Cụ thể về tình hình dịch, ít nhất 58 người, đa phần là trẻ em, đã qua đời ở quận Firozabad. Nhà chức trách lo ngại bang Uttar Pradesh đang chứng kiến đợt bùng phát dịch sốt xuất huyết tồi tệ nhất trong nhiều năm. Các bệnh viện địa phương đã thiết lập nơi điều trị đặc biệt cho người mắc sốt xuất huyết. Sốt xuất huyết có thể khiến người bệnh đau đớn dữ dội ở các cơ và khớp. Bệnh do loài muỗi Aedes aegypti lây lan và chúng sinh sống dày đặc ở các siêu đô thị nhiệt đới. Nhiều người bệnh có thể bình phục hoàn toàn, nhưng virus sốt xuất huyết ước tính đã cướp đi sinh mạng của khoảng 20.000 người mỗi năm, chủ yếu là trẻ em. Trong khi đó, mưa lớn đã gây ra ngập lụt nhiều khu vực thuộc bang Gujarat, miền Tây Ấn Độ vào hôm qua 13 tháng 9. Đội cứu hộ đang nỗ lực sơ tán người dân bị mắc kẹt. Cụ thể, các nhân viên lực lượng ứng phó thiên tai quốc gia đã mang theo áo phao, dây thừng và các tấm ván dùng làm cầu dã chiến để đưa người dân ra khỏi vùng ngập nước lênh láng. Thành phố Rakot bị ngập nghiêm trọng nhất, lượng mưa lên tới 33 cm trong vòng 24 giờ, khoảng 1.400 người đã được di tản. Cháy rừng ở khu nghỉ dưỡng Costa del Sol, miền nam Tây Ban Nha đã bùng phát đến ngày thứ Bảy liên tiếp. Tuy nhiên, đám cháy bắt đầu được kiểm soát. Hàng ngàn người dân đang thận trọng trở về nhà. Cơ quan chữa cháy kêu gọi nhân viên và người dân nên cảnh giác với cháy rừng. Khoảng 1.000 lính cứu hỏa và khoảng 50 máy bay đã nỗ lực dội nước dập lửa sau khi hỏa hoạn tàn phá gần 7.800 hectare đất rừng kể từ ngày 8 tháng 9. Đây là một trong những vụ cháy rừng khó kiểm soát nhất của Tây Ban Nha trong năm nay. Hơn 1.000 người dân trở về nhà, nhưng vài trăm người khác ở vùng nguy hiểm vẫn đang phải lánh nạn tạm thời. Đáng buồn nhất, một lính cứu hỏa đã hy sinh khi cố gắng dập lửa vào ngày 9 tháng 9. Mặt khác, Carmen Crespo, người đứng đầu cơ quan môi trường vùng, hôm 10 tháng 9 nói rằng có thể ai đó đã cố tình phóng hỏa. Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ. Hơn 30 người di cư được giải cứu trên biển đưa vào bờ thuộc hạt Kent, nước Anh vào hôm qua 13 tháng 9. Các nạn nhân chủ yếu là phụ nữ và trẻ em, đang cố gắng vượt qua eo biển từ Pháp để nhập cư vào Anh. Chính quyền Thủ tướng Anh Boris Johnson bày tỏ lo ngại, tức giận khi số người di cư đến bờ biển Anh gần bến phà Dover đạt mức rất cao, ước tính khoảng 13.000 người từ đầu năm đến nay. London cáo buộc chính phủ Paris thiếu hành động để ngăn cản người di cư trái phép. Tuy nhiên, một số quan chức Pháp đã lên tiếng bác bỏ. Xe đạp thì lăn bánh trên đường, còn tàu thuyền thì lướt trên mặt nước nhờ động cơ hoặc máy chèo. Đó là những quy luật mà ai cũng phải biết. Nhưng một công ty startup từ Pháp đã nghĩ rằng nếu kết hợp xe đạp và tàu thuyền với nhau thì kết quả sẽ độc đáo như thế nào? Và câu trả lời đang ở trước mắt bạn. Một cuộc đua thuyền trên hồ nước xanh lam tuyệt đẹp của thành phố Annecy vừa được công ty Jet Circle tổ chức hôm 11 tháng 9. Công ty startup này giới thiệu một phương tiện mới là chiếc tàu với bàn đạp với hai thanh kim loại dẹp ở mũi và đuôi tàu. Bộ phận này giúp cho chiếc tàu có thể bay lên khỏi mặt nước khoảng 20 đến 30 cm ở vận tốc lên tới 13 km mỗi giờ.
Trong cuộc đua vừa qua, các vận động viên đã tranh tài ở hai nội dung đua nước rút 250m và chặng đua dài gần 1 km. Được biết, chiếc thuyền độc đáo đang hoàn thành ở những công đoạn phát triển cuối cùng trước khi sản xuất đại trà. Cá voi lưng gù có thể dài tới 16 mét và nặng hơn 30 tấn. Vì vậy, chỉ cần 1-2 con cá voi xuất hiện gần bờ biển đã đủ gây chú ý. Nhưng vào hôm 9 tháng 9, có đến hơn 100 con cá voi lưng gù tụ tập ở khu vực bờ biển Sapphire, gần bang New South Wales của Úc. Sự tụ tập khổng lồ này đã được công ty tổ chức tour quan sát cá voi có tên Thám hiểm bờ biển Sapphire ghi hình lại. Hướng dẫn viên Simon Miller cho biết, bọn cá voi tụ tập là nhằm hợp sức vây hãm và đánh chén đàn cá mòi đông đúc. Khoảng từ tháng 9, cá voi lưng gù sẽ từ các vùng nước ấm phương Bắc di cư trở về Nam Cực. Hành trình này thường qua các thị trấn của biển New South Wales. Hướng dẫn viên Miller cho biết, trong suốt 19 năm hành nghề, năm nào anh cũng chứng kiến khoảng hơn 20 con cá voi tụ tập ở vùng biển thuộc khu vực. Tuy nhiên, đại tiệc hôm 9 tháng 9 vừa qua của bầy cá voi quả là thật hoành tráng chưa từng thấy. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.